Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là phần 2 của kiếm live 3D đã kết thúc, giai đoạn setup tại map tân thủ của Trần Bình An đã hoàn thành. Bây giờ thiếu niên này phải một mình xông pha giang hồ rồi. Cùng kiểm kê hành trang một chút trước khi lên đường nào. Trên lưng hắn đeo hộp kiếm có chứa 2 thanh kiếm là hàng yêu và trừ ma. Trong tay cầm thanh kiếm sơ nhất do Dương lão đầu tặng. Thanh kiếm này đồng thời cũng là một phương thốn vật được Trần Bình An dùng để cất chứa những món đồ cực kỳ quý giá. Trong người hắn có một thanh kiếm đã nhận chủ, được đặt tên là Thập Ngũ. Điểm mạnh của nó là cực nhanh và vô cùng cứng cáp. Điểm yếu là không nghe lời, hở ra là nó sẽ cổ hành chủ nhân hoặc là không nghe theo hiệu lệnh của Trần Bình An. Ngoài ra, hắn còn được Ngụy Bách tặng cho một cái hồ lô dựng kiếm tên là Khương Ấm. Tuy nhiên, Trần Bình An lại chẳng dùng nó để dựng kiếm bao giờ, chủ yếu chỉ dùng để đựng rượu. Trong túi đồ còn có lỉnh kỉnh một số bảo vật nhỏ khác, ví dụ như là sơn thủy ấn của Tề Tĩnh Xuân tặng, một cây bút tên là Phong Tuyết và một cuốn sách tên Đan Thư Chân Tích, cùng với một tập giấy vẽ phù chất lượng đỉnh cấp do Lý Hy Thánh để lại. Cuối cùng là 2 tấm bát lạng chân khí phù được Dương Gia Gia dán lên 2 chân của Bình An. Tác dụng của chúng vô cùng đơn giản, đó là tăng phụ trọng lên thân thể. Trọng lượng sẽ tự động gia tăng dựa theo thực lực của người mang phù. Điều này giúp Trần Bình An gần như được rèn luyện liên tục, kể cả khi đi ngủ hay nghỉ ngơi. Về phần bản thân, Trần Bình An hiện tại đã là một võ phu 3 cảnh với nội tình vô cùng hùng hậu, quyền ý tinh thuần, thành thạo 3 đại sát chiêu, thần nhân lôi cổ, thiết kỵ tạc trận và vân trung đại trạch. Tất cả thành quả này đều nhờ vào việc Lôi Thành đã bón hành thay cơm cho hắn trong suốt thời gian lão ở tại Trúc Lâu. Có thể nói, dưới sự mài dũa khắc nghiệt đó, Trần Bình An hoàn toàn xứng đáng với danh xưng võ phu 3 cảnh mạnh nhất dưới gầm trời của 4 tòa thiên hạ. Mang theo ngần ấy hành trang, dưới sự đưa tiễn của Ngụy Bách, Trần Bình An chính thức bước lên côn thuyền. Chặng đầu tiên của hành trình là xuống thuyền tại Nam Giản Quốc, sau đó mới tìm đường tới Hành Long Đạo để tiến vào Lão Long Thành. Vì vậy, nội dung chính của tập này sẽ xoay quanh những sự kiện diễn ra trên côn thuyền trước khi Trần Bình An đặt chân đến Nam Giản Quốc. Câu chuyện bắt đầu ngay khi thiếu niên mang giày cỏ, cõng hộp kiếm bước lên bong tàu. Hắn lập tức được quản sự sắp xếp cho ở phòng VIP nhất, kèm theo 2 nữ tu sĩ phục vụ thường trực. Trong đó có tỷ tỷ tên là Xuân Thủy, tư chất tu hành tốt, tính cách phóng khoáng, điểm trừ là vòng 1 hơi nhỏ. Bù lại thì muội muội của Xuân Thủy tên là Thu Thực, tuy tư chất tu hành hơi kém, tính tình ôn nhu nhưng vòng 1 lại thuộc hàng cực phẩm. Có điều, kết cục sau này của 2 tỷ muội khá trái ngang, muội muội Thu Thực thì ngỏm, còn tỷ tỷ Xuân Thủy thì phải đổi tên để bảo toàn tính mạng. Cũng trên chuyến thuyền này, Trần Bình An làm quen với một vị đạo sĩ trẻ tên là Trương Sơn Phong. Đây là một trong số ít những người về sau được Bình An coi là chí hữu. Ở thời điểm mới gặp gỡ, Trương Sơn Phong đang lâm vào cảnh bi đát đến mức sắp phải đi ăn xin. Mấy ngày nay, thanh niên này chỉ biết uống nước lã cầm hơi. Nguyên nhân là vì hắn đã dùng toàn bộ tiền túi để mua vé lên côn thuyền, rồi quên mất bản thân vẫn chỉ là một tiểu đạo sĩ, chứ chưa phải đại thần tiên có thể hít khí trời để sống. Trần Bình An nhìn thấu sự túng quẫn của vị đạo sĩ nên đã ra tay tương trợ, và đó cũng là cột mốc khởi đầu cho tình bằng hữu giữa hai người. Sau khi xuống thuyền tại Nam Giản Quốc, Trần Bình An tại tình cờ phát hiện Trương Sơn Phong cũng xuống thuyền giống mình, mà lý do vị đạo sĩ này nói cho Trần Bình An nghe là ăn xin trên thuyền quá khó, là một đạo sĩ chuyên nghiệp, không bỏ mạng dưới tay yêu tà mà lại bị chớp vì đói. Chuyện này mà thành sự thật thì e rằng Long Hổ Sơn phải đổi tên thành Xấu Hổ Sơn mất thôi. Cứ như vậy, Trần Bình An và Trương Sơn Phong cùng kết bạn tiếp tục đi xuống phía Nam. Hiện tại, cả hai đã tiến vào địa giới Thải Yêu quận của Cổ Du Quốc. Trong một đêm mưa to gió lớn, sau chuỗi ngày bôn ba vất vả, vị đạo sĩ trẻ cuối cùng cũng đổ bệnh. Trần Bình An đành cõng Trương Sơn Phong đi tìm chỗ trú, thì phát hiện ra một tòa cổ trạch nằm lọt thỏm giữa chốn rừng núi âm u. Đây chính là bối cảnh cho sự kiện kịch tính đầu tiên trong chuyến hành trình xuôi Nam của Bình An. Chính xác mà nói, tòa cổ trạch này phải gọi là một quỷ trạch. Trú ngụ bên trong hiện có một bà lão già nua xấu xí, một cây huệ yêu và một con tràng quỷ. Dành cho bạn nào chưa biết, tràng quỷ hay trành quỷ là hồn phách của người bị hổ ăn thịt, sau đó bị con hổ đó giam cầm. Trành quỷ sẽ làm tay sai, đi dụ dỗ những người khác đến làm mồi cho hổ. Sau một hồi gõ cửa, Trần Bình An được bà lão ra mở, bà ta lên tiếng cảnh báo. Nơi đây không hề yên bình, nếu không thực sự lỡ bước thì đừng nên nán lại. Nhưng nhìn Trương Sơn Phong đang ngất lịm trên lưng, cả người lúc nóng lúc lạnh, không thể phơi sương chịu bão thêm được nữa. Trần Bình An vẫn lễ phép xin bà lão cho hai người tá túc qua đêm. Bà lão gật đầu đồng ý, nhưng không quên căn dặn tuyệt đối không được tùy tiện đi lại vào đêm khuya, đặc biệt là khu vực hậu hoa viên. Trần Bình An lập tức vâng lời. Dễ hiểu thôi, mục tiêu lớn nhất của hắn là an toàn đưa kiếm đến đảo Huyền Sơn, chứ đâu phải đi rảnh rỗi đi thi anh trai vượt ngàn chông gai. Yêu ma quỷ quái chỉ cần không nhảy ra rủ hắn song ca thì hắn cũng chẳng rảnh mà đi trêu chọc chúng. Trước khi đến với diễn biến chính, chúng ta hãy quay ngược thời gian một chút để tìm hiểu nguồn gốc của tòa quỷ trạch này. Chuyện kể rằng,
Trước kia có một thiên tài tu luyện xuất thân từ cổ Du Quốc, bái nhập vào Thần Cáo Tông và nhanh chóng trở thành đệ tử nội môn kiệt xuất nhất trong thế hệ đó. Thần Cáo Tông cũng chỉ là tông môn cũ của Hạ Tiểu Lương đấy các bạn. Cho đến một ngày, vị đạo sĩ thiên tài đó nhận được một bức thư do phụ thân gửi đến. Nội dung nói về việc, trước đây, gia đình hắn có một mối hôn ước được định ra từ bé. Bây giờ vị nữ tử được đính hôn với hắn đang lâm trọng bệnh, sợ là không qua khỏi. Hai gia đình đã bàn bạc và quyết định giải trừ hôn ước này, cho nên phong thư này dùng để thông báo đến hắn, mong hắn hãy tiếp tục chuyên tâm tu đạo, không để tục sự quấn thân. Nhưng kết quả là vị đạo sĩ trẻ đó lập tức xin phép sư môn để hạ sơn về quê để gặp người con gái mà hắn thậm chí còn chưa từng biết mặt. Khi hắn về đến thì người con gái đó đã như nến tàn trước gió. Đạo sĩ trẻ liền bất chấp hậu quả, dùng đến bàng môn đưa hồn phách của nàng vào trong một cây cổ hòe, bởi vì cây hòe có tác dụng nuôi dưỡng hồn phách và âm uế. Sau đó lại dùng huyết nhục của bản thân để nuôi nấng và thúc đẩy sự dung hợp giữa linh hồn vợ mình và cây cổ hòe. 5 tháng qua đi, cây cổ hòe đã liên kết dễ với sơn thủy khí vận nơi này, bao gồm toàn bộ tòa trạch viện, thế là vô tình đã biến bản thân thành một tồn tại có vị cách của một sơn thủy chính thần. Còn vị đạo sĩ kia thì sau khi dùng bàng môn và còn hao tổn sinh cơ quá nhiều, cuối cùng lại tự biến mình thành một con tràng quỷ. Đây được coi là một tồn tại thấp kém và ô uế, thậm chí còn không thể so sánh nổi với một quỷ vật thông thường. Và trong suốt thời gian hai người nương nhờ lẫn nhau trong quỷ trạch này, chỉ có một người thị nữ là không rời không bỏ, luôn tận tâm phục vụ, đó chính là thiếp thân nha hoàn của nữ tử kia, này đã là một bà lão xấu xí rồi. Đêm nay, Trần Bình An và Trương Sơn Phong tìm đến quỷ trạch này, vốn cũng không phải là điểm gì xấu, nhưng mà mọi chuyện diễn ra trong Kiếm Lai đều ứng với câu nói phô xảo bất thành thư. Bởi vì ngoài hai người bọn họ, đêm nay còn có thêm 4 nhân vật khác cũng lục tục đội mưa tìm đến, đó là Lưu Cao Hoa, nhị công tử của quận trưởng Thải Yêu quận, một thư sinh họ Sở có lai lịch thần bí, một hán tử râu ria xồm xoàm tên Từ Viễn Hà, người sau này cũng trở thành chí hữu của Bình An, và cuối cùng là một thư sinh lạ mặt khác. Quá nhiều nhân tố bất ổn cùng tụ họp lại một địa điểm, đây mới chỉ là phát súng mở màn trong một chuỗi rắc rối khổng lồ mà Trần Bình An vô tình bị cuốn vào. Liệu sự vô tình này thực sự chỉ là ngẫu nhiên hay đằng sau đó là bàn tay thao túng của một kẻ giấu mặt nào đó? Tất cả sẽ được giải đáp trong phần sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.